Rimac được ví như Bugatti của thế giới xe điện, nhưng cách họ thử nghiệm va chạm còn điên rồ hơn thế. Là công ty trực thuộc tập đoàn Volkswagen, Rimac có lợi thế tài chính khổng lồ, cho phép họ tiếp cận quy trình kiểm định ở cấp độ toàn cầu, điều mà hầu hết hãng siêu xe khác không làm nổi. Trong khi nhiều thương hiệu phải tái sử dụng nguyên mẫu để tiết kiệm chi phí, Rimac sẵn sàng phá hủy hàng loạt xe chỉ để thử nghiệm. Với mẫu Nevera, hãng đã tiêu hủy 9 nguyên mẫu, mỗi chiếc trị giá 2,5 triệu USD, trải qua 45 bài thử va chạm độc lập, tương đương 18% sản lượng hàng năm. Mục tiêu không chỉ là đạt chuẩn an toàn, mà còn chứng minh khả năng bảo vệ khối pin khổng lồ, vừa là nguồn năng lượng, vừa là cấu trúc chịu lực, có thể không phát nổ ngay cả trong những cú va chạm nghiêm trọng nhất.